Hello, Sling. Sling đang làm gì đây? Sling có con bay hả? Nó vỡ kệ nó con, không sao đâu. Bạn ơi, bóng bay vỡ, bạn Sling khóc nè. Mình đang còn nhiều mà đúng không? Hello Sling. Sling bóng bay màu gì vậy? Hello Sling. Sling bóng bay màu gì vậy? Bay màu xanh lá cây á. À, màu xanh lá cây tiếng Anh là gì nhỉ? À, Sling thử hát bài Blue Color coi. Bài màu sắc coi. Nhìn đây nào, mặt buồn vậy. Mới khóc xong các bạn ơi. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Mấy cái bóng bay blue, green. Thấy lá cây, không bao nhiêu cái bóng bay. Đúng rồi, đây là màu hồng, giỏi quá. Black color, black color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Black, black màu gì? Black, black màu đen đúng không? Blue color, blue color, where are you? Màu gì? Blue là màu xanh dương mà. Rồi, Sling vừa hát xong bài Color nha các bạn.